If you've ever spotted these elegant visitors in my neighborhood and wondered what they're up to, you're in for a treat. Now hold on. Let's get one thing straight. These aren't just any creatures, they're peacocks. Majestic, dazzling, and downright fascinating. So if you're curious about what these stunning birds are doing around here, stick with me. I've got some fun and surprising facts to share. Things you might not know about their sights, sounds, and quirky behaviors. And here's the best part. You won't want to miss an incredible peacock dance performance set to the beautiful rhythm of the tango. Oh, and just for fun, I'll even put my artistic skills to the test and try sketching these breathtaking birds. Let's see how that turns out. Stay around for the entirety of the video, and I will fill you in on all the fascinating fun facts about the peacocks, some of which you may not have known, such as the sight, the sounds, behavior of the peacocks, and last but not least, a fantastic can't miss peacock dance exhibition set to the lovely melody of the tango. Được rồi, nếu mà các bạn tò mò về những con công tuyệt đẹp này đang làm gì trong khu phố của tôi, xin các bạn hãy xem toàn bộ video từ đầu đến cuối và tôi sẽ kể cho các bạn nghe về tất cả những sự thật, những dữ kiện thật thú vị hấp dẫn về những con công và vài điều có thể là bạn chưa từng biết đến, như là ngắm nhìn công, tiếng kêu, tiếng khóc, tiếng âm thanh của công, hành vi của chim công. Và cuối video sẽ là một cuộc biểu diễn vũ điệu múa chim công tuyệt vời, không thể bỏ qua được. You know who Dolly Parton is? Oh yes, everyone knows who she is. Dolly Parton is a well-known American country music singer and songwriter. Các bạn có biết Dolly Parton là ai không? Biết chứ, mọi người ai cũng đều biết nữ ca sĩ nổi tiếng này. Dolly Parton là ca sĩ, nhạc đồng quê nổi tiếng người Mỹ. Dolly Parton once said, "A peacock that rests on his feathers is just another turkey." So do you have the voice of Dolly Parton? Do you have the ability to cook like Gordon Ramsay? Can you paint in the style of Pablo Picasso? It's pointless to keep your gift or talent hidden beneath your wings. If you sit on your gifts, talents, and abilities, you are nothing more than a turkey. That's not true. Did you know that we turkeys have much better singing voices than the peacocks? Here, allow me to show you. Cái đó không đúng sự thật đâu nha. Bạn có biết rằng là gà tre tụi này có giọng hát hay hơn chim công rất nhiều. Bây giờ để tôi biểu diễn nha. First, let me draw the peacock here, a blue one, blue peacock, here we go. The male birds are called peacocks, the female birds are peahens, and offsprings are peachicks. Hey, this guy is going too fast, chắc bị mã tà rượt chắc. Although the term peacock is often used when referring to the species as a whole, the collective term for both gender is peafowl. Repeat, the collecting term peafowl, male bird peacock, female bird peahen, little ones peachicks. Want me to slow down? Here we go. Slow. Chim trống được gọi là peacocks, chim mái là peafowl và chim con là peachicks. Mặc dù thuật ngữ peacock thường được sử dụng, thuật ngữ chung cho cả hai giới là peafowl. You want me to slow down? I'm drawing the peahen and the peachicks for you now. Slow. So, what do you think about my artistic ability? Do you believe I have a possibility of becoming the Vietnamese Picasso? Các bạn nghĩ sao về khả năng nghệ thuật của tôi? Bạn có tin rằng là tôi có khả năng trở thành Picasso của Việt Nam không?
Oh, you don't think so? Then, here are some more of my artistic renderings for your viewing pleasure. I'm drawing 2 types of peacocks, the white one and the blue one. Enjoy. Bạn không nghĩ như vậy à? Sau đây tôi sẽ vẽ thêm một số hình vẽ khác để các bạn thỏa sức xem. Có 2 loại chim công mà tôi định vẽ, chim công trắng và chim công xanh. Các bạn thưởng thức nhé. White peacock, you may ask. The white peacock is a bird with a beautiful white plumage. The reason for this beauty is because they have a genetic mutation for lack of pigments in the plumage. Chim công trắng là loài chim sở hữu bộ lông chỉ có một màu trắng tuyệt đẹp. Sở dĩ có được vẻ đẹp này là do chúng có sự đột biến gen di truyền về thiếu sắt tố lông. At this moment, I'm fast drawing the peahens and the peacocks at a speed of 100 miles an hour. Bây giờ tôi đang nhanh chóng vẽ chim công cái và các chim nhóc con với tốc độ 100 dặm một giờ. Despite their long and heavy tail plumage, which is folded up out of a fan position, peacocks often fly short distances for protection from predators or to nest at night. A peacock's tail plumage can grow up to 5 feet long and make up around 60% of its body length. Mặc dù bộ lông đuôi dài và nặng của chúng được gấp lại theo cái vị trí hình quạt, chim công thường bay quãng đường ngắn để thoát khỏi những kẻ săn mồi hoặc làm tổ vào ban đêm. Bộ lông đuôi của con công có thể dài tới 1,5 thước và chiếm khoảng 60% chiều dài cơ thể của nó. The Asian symbolism of the peacock. Biểu tượng châu Á về chim công. People have long held that peacock feathers had the potential to absorb energy and good vitality from the heavens and the land. Peacocks are revered in Chinese culture as the earthly representation of the mythical phoenix. The Ming Dynasty utilizes these birds as a symbol of power, beauty, and divinity. Loài chim quốc gia của Ấn Độ là chim công. Nhiều hộ gia đình Ấn Độ giữ một đôi lông vũ chim công như một dấu hiệu của vận may và sức khỏe. Peacocks have long been associated with myth and legend in Greek culture. Golden peacocks were a symbol of immortality, and the Ashkenazi Jewish people incorporated them as a symbol of creativity. Traditionally, peacock's tail feathers were used to represent the church or the all-seeing God in early Christian mosaic and paintings. The Vietnam Data Red Book lists the peacock as a rare bird in Vietnam. Buddhists believe that peacock feathers can keep evil spirits away and bring good luck, so they often hang them outside the door or put them in a vase next to the altar of the god of fortune and earth. Những điều thú vị về chim công. Interesting fun facts about the peacock. Chim công được coi là biểu tượng của sắc đẹp. Lý do bởi loài chim công, nhất là con trống, có chiếc đuôi rất đặc biệt, có hình dáng xòe rộng như một chiếc quạt lớn với nhiều màu sắc rực rỡ, mang lại vẻ đẹp vô cùng tuyệt mỹ. Trông có vẻ giống như là 7 sắc cầu vồng hay là như một vòng xoáy vũ trụ. For feathers, you don't have to kill a peacock. Every year, after mating season, a peacock's train falls off. The feathers are all over the place, so you can pick them up and keep them for good luck, use them as decorations, or even sell them.
peacock feathers molt and are replaced 7 months later. In the wild, peacocks live about 20 years. These birds are amazing. During mating season especially, peacocks dance and call to attract females in the spring and summer. The peacock will raise its long train with its strong tail feathers, unfolding it into a 6 or 7 foot large fan. Peacocks spread out their train to attract a mate. He vibrates his feathers and dances to attract a peahen. And hey, if you like this video, don't forget to subscribe, hit that like button, and drop a comment below to let us know what you think. Your support helps us bring you more amazing stories and performances. Now, let's get started.